rồi. Địt mẹ mày úp mặt vào tường. Địt cụ mày thích đái bậy ở vậy không? Bố đánh chết cụ mày giờ. Được chưa? Địt con mẹ này là mày. Không ai dạy mày à? Hả? Nhìn đây. Địt mẹ mày lệch sóng bố đá mày chết. Được chưa? Hả? Úp mặt vào tường. Ngoan. Lần sau cấm như thế. Địt mẹ mày hư bố mày đánh mày. Nhớ chưa? Ngoan bố mày thương hư mày ăn đòn luôn. Nhớ chưa? Đánh nó cái vào đi. Nhớ chưa? Ỉa, bậy. Nhớ chưa? Hả? Địt mẹ mày. Chưa? Cấm tiệt luôn nhá. Đái đi ra ngoài đường, ra ngoài sân. Nhớ chưa? Địt mẹ mày. Bố láo toét. Hả? Thôi, cho đến đấy 15 phút kệ đó. Bố mày nhá, đứng đây nửa tiếng lệch sóng địt mẹ mày xuống bố đánh mày chết nhá. Nhớ chưa?